Thì trong quá trình trả như mình muốn là tách nền cái nhân vật này ra sang một cái khung cảnh mới. Ví dụ Ctrl O, mình chọn đến cái phần đó là thiên nhiên. Chọn đến thiên nhiên. Trong phần thiên nhiên mình sẽ có một cái phối cảnh như sau. Đấy, bây giờ mình cắt cái nhân vật này sang bên cái không gian này. Thì bây giờ mình thử nhá. Và đương nhiên thì tách nền thì phải sử dụng công cụ pen. Với cái trường hợp tóc của nhân vật thì bạn thấy nó khá là gọn gàng rồi, cho nên có thể dùng pen mình tách được. Nhưng mà để thời gian nó không chiếm nhiều thì mình có thể dùng nhanh nhá, đó là công cụ là Quick thôi. Còn nào bạn là về nhà bạn sẽ tỉ mỉ giúp mình, đó là nên dùng công cụ pen, bởi vì cái ảnh cưới thì cái chi tiết của nó phải là sản phẩm in trên một cái khổ giấy khá là lớn, chẳng hạn như 60 x cho 90 cm, thì mình cần độ tỉ mỉ và sắc nét, chứ không mình không thể sử dụng cái công cụ vùng chọn được. Cái này đang ở dạng demo thôi. Ok, giữ An bỏ cái này đi. Giữ An bỏ vùng thừa đi. Đấy, mình tách tạm thôi nhá. Đấy, ok, tầm này đây. Ctrl C copy sang đây, mình Ctrl V. Ctrl T có thể thu nhỏ lại xíu. Khi mà sang đây bạn quan sát cho mình là chưa nói gì đến cái phần màu nhá. Nhưng mà do cái phải ra của cô gái của cái ảnh cưới này, bạn thấy này, những cái vị trí này nó phải là nhìn xuyên thấu. Đúng không? Cái vị trí này thì bạn thấy là nó đang lấy cái nền trời của cái đối tượng khung cảnh cũ thôi. Cái núi của cảnh cũ này. Nhưng mà sang đây thì mình phải nhìn xuyên thấu cái cây nữa. Nếu mà giảm opacity tổng thể chẳng hạn như ấn số 7 đi, 70%, cái này đúng rồi, nhưng mà người nó bị chìm. Thì giảm opacity đồng bộ thì nó không đúng. Thì bây giờ dùng cách nào? Thì bạn hãy ghi vào cho mình. Cách gì nhỉ? Đục thủng đối tượng. Cách đục thủng đối tượng. Bước đầu tiên đó là tắt bỏ các layer không liên quan. Bước đầu tiên, tắt bỏ các layer không liên quan. Ví dụ mình có nhiều layer nhá, tạo ra rất nhiều layer mới này. Thì mọi người còn nhớ cái phương án để tắt bỏ các layer không cần thiết nhanh nhất không nhỉ? Có ai nhớ cái phương án tắt bỏ các layer không cần thiết? Chứ mình không để là tích từng cái này, bạn thấy nó rất là lâu đúng không? Ấn An không chọn layer cần giữ. Đúng rồi. Giữ An xong rồi tích vào con mắt của layer cần giữ này. Thì nó sẽ tắt bỏ các cái đối tượng layer còn lại. Bước đầu tiên, tắt bỏ các layer không liên quan. Tại sao lại phải tách bỏ? Ví dụ như bây giờ mình muốn nhá, mình sẽ bật lại cho mọi người này. Thế đấy này. Bước số 2 mình chọn được kênh màu và chọn kênh màu nào có độ tương phản cao nhất. Nhưng mà chỉ so sánh với cái đối tượng mình muốn đục thủng thôi. Cho nên khi bạn chọn được kênh màu thì bạn thấy nó có cả nền thì nó ảnh hưởng nó khá là lớn, cho nên là mình sẽ tắt bỏ các đối tượng layer không liên quan đi, nhìn cho nó dễ. Chứ sau này bạn nếu mà nhìn quen rồi thì mình cũng không cần tắt bỏ nhá. Nhưng cái bước đầu tiên mình nhìn cho nó dễ thôi. Bước số 2 chọn được kênh màu channel. Bước số 2 chọn kênh màu channel. Bước số 3 chọn kênh màu nào có độ tương phản cao nhất. Ví dụ kênh màu mình thấy là màu red chứ không phải blue nữa, đúng không? Kênh màu red. Số 2 chọn kênh màu red. Bước số 3 giữ Ctrl tích vào kênh màu để trở về vùng chọn theo sắc độ. Bước số 3 giữ Ctrl tích vào kênh màu đấy. Bước số 4 tích vào RGB để hiển thị màu. Bước số 5 quay lại bảng layer và tích vào mặt nạ. Bước số 5 tích vào mặt nạ, được chưa? Vậy mình sẽ bật tất cả các layer lên nhé, bạn quan sát này. Cái này đã đục thủng rồi. Đúng chưa? Nhìn khá là ổn rồi, nhưng mà cái này bạn thấy là sao? Nó vẫn bị đục thủng đúng không? Thì bây giờ mình sẽ xử lý lại. Bước cuối cùng bạn ghi vào cho mình. Xử lý các đối tượng không cần đục thủng. Bước cuối cùng xử lý các đối tượng không cần đục thủng. Đó là bạn tích vào mặt nạ. Sử dụng công cụ bút B Brush Tool. Tích vào mặt nạ sử dụng công cụ bút B Brush Tool nhá. Trong phần này mình sẽ tăng cái đầu bút lên, tăng cái size lên.
Và hardness là cái độ cứng mềm của đầu bút mình sẽ để về 0. Mềm thôi. Để cứng quá tô nó bị thô. Trong giờ mình sẽ để khoảng 88. Hardness của mình là để về 0. Ok. Rồi. Và để hiển thị thì trong mặt nạ mình chọn màu gì nhỉ? Hiển thị layer trong mặt nạ. Đúng rồi, mình chọn màu trắng nhé. Đầu bút B thì nó chỉ thực hiện với màu trên thôi. Mình chọn màu trắng. Nha. Và mình sẽ tô đến các cái vị trí cần hiển thị. Nha. Cái này thì bạn thấy là nó là đục thủng nhưng mà không đục thủng quá độ đúng không? Mình có thể tô qua. Đấy. Trong này thì nó hơi bị gọi là mảnh quá đúng không? Mình giảm opacity của cái công cụ nhá. Lưu ý này, opacity của layer nó khác so với opacity của công cụ. Opacity của layer thì nó sẽ giảm cả các layer của mình đang chọn. Còn opacity của công cụ thì nó chỉ thao tác trên cái công cụ đấy. Mình để 30% mình quét qua này. Nó không quá mảnh. Nhưng nó vẫn hiển thị cho mình cái vị trí đục thủng. Và đây là cái kết quả cuối cùng. Đục thủng đối tượng. Với cái phương án đục thủng số 2 đó là trong quá trình khi mà sử dụng một số cái sản phẩm về chai nước ở dạng nhựa trong hoặc là chai thủy tinh. Ví dụ mình sẽ Ctrl O đúng không? Chai nước lọc này, chai nước hoa này. Chọn vào thư viện ảnh, mình sẽ chọn vào chủ đề nước hoa. Trong phần nước hoa mình sẽ có một cái sản phẩm như sau. Thì bước đầu tiên chắc chắn rồi mình phải tách nền cái này ra đã. Giờ phải tách nền ra. Cái này mình dùng nhanh thôi nhá. Cái này lưu ý là khi mà tách nền mọi người phải sử dụng công cụ pen giúp mình. Ctrl C copy sang đây, mình Ctrl V chẳng hạn. Đấy, cái này chai này là cái chai thủy tinh. Thì lưu ý là cái chất lỏng phía trong thì nó cũng không quá đục để mình có thể là không thể nhìn xuyên thấu được. Cho nên với trường hợp này mình có thể dùng cái phương án là đục thủng cái đối tượng này. Thì mình sẽ xử lý lại các bước này. Bước đầu tiên đó là giữ Alt tích vào con mắt của layer cần hiển thị để loại bỏ các cái đối tượng thừa đi. Bước số 2 tích vào phần channel kênh màu. Chọn kênh màu nào có độ tương phản cao nhất thì mình thấy là kênh màu blue, nhìn thấy rõ ràng. Nha. Nhưng mà sau này nếu bạn làm quen rồi thì mình không cần thiết là mình tắt nữa nhá. Mình cứ thử xem mọi người quan sát này. Nha, chọn kênh màu. Thì khi mà nhìn vào đây thì bạn lưu ý không nhìn các cái đối tượng khác, bạn chỉ nhìn vào đối tượng tách nền thôi. Đấy, chỉ nhìn vào đây thôi, đừng có để ý đến phần là phong cảnh xung quanh nhá. Chọn kênh màu nào có sự tương phản cao nhất thì mình cái kênh màu blue. Yeah. Bước tiếp theo giữ Ctrl tích vào kênh màu blue để trở về vùng chọn theo sắc độ. Thì bạn thấy cái trường hợp này nó ảnh hưởng cả phần nền nhưng mà không sao. Có vùng chọn rồi, chọn về RGB để hiển thị màu, tích vào layer và chọn mặt nạ. Đấy. Đục thủng rồi đúng không? Nhìn xuyên thấu rồi nhưng mà hơi bị đục xuyên thấu, nó bị lớn quá. Sử dụng công cụ phím B, chọn đầu bút phù hợp, chọn opacity mình để 100%. Tại sao? Bởi vì cái nắp này nó không nhìn xuyên thấu. Chọn màu trắng đúng không? Màu trắng hiển thị. Cái viền này thì nó không bị đục thủng quá độ, mình sẽ giảm xuống khoảng 70%, mình kéo. Trong này không đục thủng. Ở trong này mình muốn thấy là đục thủng nó hơi bị to quá, ok mình để khoảng là 20% mình kéo này. Nhà đục thủng thì đục thủng nhưng mà nó thấy cái chất lỏng nó có màu vàng. Và đây là cái đối tượng mình vừa thực hiện xong. Bạn di chuyển đến đâu thì bạn thấy là cái đối tượng của nó thì đấy. Nắp vẫn là không nhìn xuyên thấu được bởi vì nó là dạng nhựa đục. Nha, đây là cái phương án là kết hợp với đối tượng mặt nạ, lưu ý cho mình phần này.